Xin chào các bạn, hôm nay tôi xin giới thiệu đến các bạn thân máy khoan và bắt vít pin 18V của Makita, model nó là DHP481Z. Thì cái phần thân máy này là sử dụng động cơ không chở than các bạn nhé. Trên thân máy thì được hãng trang bị hai cái đèn led rất là sáng. Khi chúng ta sử dụng thì nó đảm bảo cho độ chiếu sáng tốt để công việc chúng ta được thuận tiện hơn. Đi kèm theo máy là gồm có thân máy tay cầm và một vài cái phụ kiện như đầu vít 6 ly và cái phần tay dắt của máy. Máy này được đựng trong cái hộp giấy thôi các bạn nhé, tại vì là cái phần thân máy thì không có đi kèm pin và sạc 18V nên là hãng là chỉ đựng trong hộp giấy thôi. Rồi tôi xin cảm ơn các bạn rất nhiều. Nếu các bạn yêu thích kênh của chúng tôi, xin các bạn đăng ký bên dưới để ủng hộ chúng tôi các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.